ơn, cầu xin lòng thương xót Chúa. Ôi Chúa Giêsu, ôi Thiên Chúa, Chúa Trời hằng hữu, đầy lòng trắc ẩn, con tạ ơn Chúa duy nhất tốt vì muôn ân sủng Chúa ban cho chúng con. Xin lòng thương xót Chúa. Mặc xin cho từng nhịp đập của trái tim chúng con là một bài ca mới cảm tạ Chúa. Con xin cho từng giọt máu trong thân thể chúng con, bởi vì Chúa là cho Chúa thương. Linh hồn con là một bài ca thờ lạy lòng thương xót Chúa và lòng thương xót. Con yêu mến Chúa mà chỉ một mình Chúa mà thôi. Ôi, Amen. Thiên Chúa từ bi, chỉ có Chúa mới phán xét con. Chúa không bao giờ từ chối khi con thống hối, ăn năn, chạy tới lòng thương xót Chúa, nơi mà chưa có một linh hồn nào bị từ chối, mặc dù họ là một linh hồn vô cùng tội lỗi. Lời Chúa Giêsu, con cha, đã bảo đảm với con rằng, thà rằng trời đất này có biến ra không, nhưng lòng thương xót của ta luôn ấp ủ mọi linh hồn tín thác. Lạy Chúa Giêsu là bạn tri kỷ của những trái tim lẻ loi cô độc. Chúa là thiên đàng, là đấng cứu độ, là niềm bình an trong những giây phút buồn phiền giữa biển hoang mang nghi ngại. Chúa là ánh sáng chiếu soi bước đường con đi. Chúa là tất cả của mọi linh hồn cô độc. Chúa biết sự yếu mềm của chúng con, và giống như một danh y tốt lành, Chúa an ủi và chữa lành mọi đau đớn của chúng con. Amen. Kinh cầu nguyện cho các linh hồn tội lỗi. Lạy Chúa Giêsu là chân lý hằng hữu, con khấn cầu Chúa và van xin lòng thương xót Chúa cho các tội nhân khốn khổ. Ôi trái tim dịu hiền của Chúa Trời con, lòng thương xót Chúa vô bờ bến, con van xin Chúa cho các linh hồn tội lỗi. Ôi trái tim chí thánh, nguồn mạch lòng thương xót, đang tuôn ra những luồng ánh sáng tràn ngập các ân sủng khôn lường trên toàn thể nhân loại, con van xin Chúa cho các linh hồn tội lỗi. Ôi Chúa Giêsu, xin hãy nhìn đến cuộc khổ nạn đắng cay của Chúa mà đừng để cho một linh hồn nào phải hư mất, bởi vì ơn cứu rỗi bằng máu thánh Chúa đã đổ ra cho chúng con là cái giá quá đắt Chúa phải trả. Ôi Chúa Giêsu, khi nghĩ đến cái giá Chúa phải trả cho chúng con bằng máu chí thánh Chúa, con vui mừng vô hạn, vì chỉ cần một giọt máu của Chúa cũng đủ cho phần rỗi nhân loại. Mặc dù tội lỗi là vực sâu thăm thẳm của những yếu hèn và vong ân bội nghĩa, chúng con không thể nào cân xứng được với giá Chúa đã phải trả cho chúng con. Bởi vậy, xin hãy để cho mọi linh hồn tín thác vào cuộc tự nạn của Chúa và đặt hy vọng vào lòng thương xót của Chúa. Bởi vì lòng thương xót Chúa không hề từ chối một người nào. Trời đất có thể đổi thay, nhưng lòng thương xót Chúa sẽ không bao giờ cạn kiệt. Chúa ơi, hồn con bốc cháy niềm vui vô bờ bến khi con suy tưởng tới sự tốt lành lân ái vô bờ của Chúa. Ôi Chúa Giêsu, con mong muốn đem mọi linh hồn tội lỗi tới chân Chúa để họ tôn vinh lòng thương xót Chúa đến muôn đời. Amen. Ôi Chúa Giêsu, Chúa Trời hằng hữu, con tạ ơn Chúa vì muôn ân sủng Chúa ban cho chúng con khôn kể xiết.
xin cho từng nhịp đập của trái tim con là một bài ca mới cảm tạ Chúa. Xin cho từng giọt máu trong thân thể chúng con chuyển động cho Chúa. Linh hồn con là một bài ca thờ lạy lòng thương xót Chúa. Con yêu mến Chúa, chỉ một mình Chúa mà thôi. Amen. Ôi Chúa Giêsu, xin cho trái tim con nên giống trái tim Chúa. Xin Chúa hãy biến đổi nó thành chính trái tim Chúa. Ngõ hầu con cảm nhận được nhu cầu của mọi tâm hồn anh chị em, cách riêng những ai sầu não và buồn khổ. Ước gì luồng ánh sáng từ bi thương xót cư ngụ trong trái tim con. Lạy Chúa Giêsu êm ái dịu dàng, xin cho lòng con bừng cháy ngọn lửa yêu mến Chúa. Xin biến hóa con thành chính mình Ngài. Xin Chúa thần linh hóa bản thân con, ngõ hầu mọi cử chỉ hành vi của con điều đẹp lòng Chúa. Ước chi Ngài thực hiện điều ấy nơi con, nhờ quyền phép thánh thể con được rước mỗi ngày. Ôi, con nóng lòng ước ao biến hóa toàn thân con thành mình Chúa. Ôi Chúa của con.